Tony xin chào bà con cô bác, quý vị và các bạn. Mình thì đang ngồi ở một cái vùng quê yên bình của tỉnh Bình Dương. Thì chợt nhớ một cái câu chuyện nghe kể cách đây khoảng vài tuần lễ thôi. Anh Danh là một người Mỹ gốc Việt 58 tuổi, về hưu sau mấy chục năm làm việc cật lực ở Mỹ. Thật ra anh ta không phải về hưu nhưng mà anh ta không có cần làm việc nữa thôi. Có đủ saving tiền tiết kiệm để mà sống cho đến năm anh ấy về hưu. Cho nên hiện tại anh ta không cần làm việc gì hết luôn. Ở Mỹ thì anh có nhà cửa, có xe, có đủ tiền để mà sống, nhưng mà cái lòng trống trải vì sau khi ly hôn với người vợ thì anh buồn, anh rất là buồn. Thì những cái buổi những cái thời gian rảnh rỗi á, thì anh ngồi một mình rồi anh lướt Facebook. Vì anh nghĩ á, cái mạng mà Facebook giúp anh giải tỏa những cái nỗi cô đơn và giúp anh kết nối với lại quê hương. Nhưng rồi anh quen một cái cô gái mới có 28 tuổi, rất là xinh đẹp, dáng người mảnh mai, da trắng, rồi gương mặt hiền. Cô ấy chủ động làm quen với anh, nói một câu như thế này: chú Danh nói chuyện dễ thương quá. Vậy mà từ đó hai người bắt đầu nhắn tin qua lại và làm quen với nhau. Đầu tiên thì cô gọi anh Danh bằng chú, còn anh Danh thì cứ nói là đừng có gọi bằng chú, nghe xa cách lắm. Thế là dần dần hai người chuyển sang gọi bằng anh em. Cô ấy làm về bán hàng online, chưa từng kết hôn. Thì vài tháng sau anh Danh quyết định về Việt Nam. Sau gần hình như là 20 năm anh Danh mới về Việt Nam. Lần này thì không phải là để thăm quê hương, thăm bà con, mà gặp cái cô Linh này, cái người mà khiến cho anh thao thức mỗi đêm. Khi mà họ gặp nhau ở sân bay Tân Sơn Nhất thì Linh mặc chiếc váy màu trắng đơn giản, tóc xõa ngang vai, rồi cười e thẹn khi mà thấy anh bước ra. Thì lúc đó anh rất là xúc động, đến mức không nói được lời nào. Thì anh ôm cô và nắm tay cô thật chặt, vì cô ấy quá là lung linh, trẻ đẹp. Thì sau một thời gian thì hai người dọn về sống chung ở một cái miền quê. Và đây là cái vùng quê này cách chỉ có 1-2 cây số thôi, cho nên tôi đi nhớ cái câu chuyện này dữ lắm. Mỗi sáng thì hai người đi ăn sáng, rồi đi dạo, rồi mua sắm. Anh Danh chiều chuộng cô như là một công chúa, mua túi hiệu, điện thoại mới, mua cả cái chiếc xe tay ga SH mới cáo. Sau 2 tháng ở bên nhau thì cái cô Linh này bắt đầu nói với anh là ở nhà thuê thì bất tiện quá. Cô nói là ước gì mà có được một cái căn nhà nhỏ để mà ở, thì hai người sẽ hạnh phúc lắm. Thì lúc đó anh Danh suy nghĩ vài ngày nhưng mà quyết định tìm mua một cái căn nhà, một cái căn nhà nhỏ ở cái huyện này luôn. Cái giá khoảng hình như 2 tỷ Việt Nam đồng, khoảng chừng 80.000 đô la. Vì anh Danh chưa có quốc tịch Việt Nam, không có cái căn cước công dân nên không thể đứng tên nhà. Thì anh nhờ cái cô Linh này đứng tên giùm. Dù anh có chút lăn tăn suy nghĩ nhưng mà anh vẫn tin tưởng và chiều chuộng cái cô Linh này. Sau khoảng chừng 5 tháng mấy thì cái visa của anh Danh gần hết hạn, thì anh Danh phải đi về Mỹ. Lúc mà ra cái phi trường Tân Sơn Nhất thì anh nói với cái cô Linh là anh sẽ quay về sớm nhất có thể. Khi mà về Mỹ thì anh nhớ cô này quá. Chỉ có 1 tháng mấy thôi, anh phải đi về Việt Nam gặp cô ấy. Vì gọi video mỗi ngày cho nên anh nhớ, anh thương cô này quá. Và anh ta quyết định về Việt Nam bất ngờ để làm cho cái cô Linh này bất ngờ. Khi mà anh đến cái căn nhà mà anh mua cho cô ấy sống thì cái căn nhà đó là một cái tổ ấm mà của anh và cô Linh. Cho nên anh hào hứng mừng lắm khi mà bước đến cái sân nhà. Nhưng mà khi bước đến sân nhà, tiến vào nhà thì một người đàn ông khoảng 30 tuổi, một người đàn ông 30 tuổi bước ra hỏi là chú tìm ai. Thì cái anh Danh ảnh mới nói là tôi là chủ căn nhà này,
Tôi tìm Linh chứ tìm ai? Tôi từ Mỹ về, đây là nhà tôi, Linh là bạn gái của tôi. Thì cái người đàn ông ngạc nhiên, im lặng, chứ không có nói gì nữa. Sau đó đó thì Linh ở trong mới bước ra, cũng hơi ngạc nhiên, mới nói là anh Danh, sao anh về Việt Nam mà không báo cho em biết trước? Thì lúc đó đó anh Danh ảnh mới ảnh buồn, ảnh ngạc nhiên lắm. Vì khi mà ảnh về á, ảnh muốn làm cho cái cô Linh này bất ngờ, nhưng mà cái cô Linh này lại không có bất ngờ gì hết, không có xúc động, không có mừng rỡ khi mà gặp anh, giống như anh chỉ là một cái người khách không mời mà đến nhà. Anh Danh ảnh nói là anh nhớ em rồi, anh muốn làm cho em bất ngờ, nhưng mà tại sao em lại mà không có tỏ vẻ bất ngờ vui mừng gì hết? Thì anh Linh hơi chùng lại rồi nhìn sang cái cậu trai trẻ và nói là anh Danh, đây là anh Hưng, bạn thân của em, ảnh chỉ ghé qua chơi thôi. Nhưng mà anh Danh thì 58 tuổi rồi, thì anh nghĩ là giữa họ có một cái điều gì thân mật hơn, chứ không phải là bạn thân gì đâu. Lúc đó anh rất là buồn và thất vọng, và ông quay ra về. Tối hôm đó đó thì anh Danh ngồi uống cà phê một mình. Thì trời mưa đổ xuống lạnh lắm, và anh cảm thấy buồn, cảm thấy lạnh lẽo, cho nên anh gọi cho Linh. Nhưng mà Linh không có bắt điện thoại, chỉ nhắn tin là một cái câu mà làm cho anh càng buồn hơn: anh đừng làm phiền em nữa, anh đừng làm phiền em nữa. Anh Danh ảnh quá bất ngờ và ảnh buồn ơi là buồn luôn. Ảnh thất vọng, ảnh bỏ cả cái cuộc sống ở bên Mỹ quay về Việt Nam vì cái cô này, mà bây giờ á, nhận lại một cái câu á, là làm phiền, một người làm phiền. Cho nên anh buồn, anh thất vọng, anh không nhắn tin nữa. Sáng hôm sau thì anh quyết định trở lại cái căn nhà cũ để mà làm rõ mọi chuyện. Nhưng mà cái cổng khóa lại. Rồi một cái cô hàng xóm đi qua và nói: chú ơi, cái cô Linh đó đó là có bạn trai trẻ, và hai người sống ở đây từ cái lúc mà chú rời đi. Nghe đâu là cái cậu này là bạn trai cũ của cô ấy. Chú tốt quá, chú tốt lắm, nhưng mà bị vậy tội nghiệp quá. Lúc đó anh Danh ảnh sụ mặt, ảnh chết lặng và không có còn tức giận, không oán trách, chỉ là một cái nỗi buồn sâu thẳm len lỏi đến tận cùng cái nỗi đau của anh. Ông chợt nhớ đến những cái buổi tối ở Mỹ, ngồi một mình rồi chit chat với Linh, rồi nhớ cái giọng cười rúc rích của Linh, nhớ những cái câu là em nhớ anh nhiều lắm. Rồi bây giờ thì tất cả chỉ là ảo ảnh, chỉ là dối trá. Anh Danh anh suy nghĩ á, lỗi á là không phải của cô ấy mà là ở anh ấy, vì quá cô đơn, quá tin tưởng và quá mơ mộng ở cái tuổi mà đáng lẽ ra là anh Danh nên tỉnh táo hơn. Nhưng mà quý vị ơi, tình yêu á, khi mà đã yêu thì cho dù 60 tuổi, 30 tuổi, 20 tuổi cũng đều ngốc nghếch như nhau. Sau cái cú sốc này á, sau cái cú sốc mà bị phản bội này á, thì anh Danh ảnh không có về Mỹ. Ảnh liên hệ với một luật sư cũng ở cái huyện này luôn để mà kiện tụng, lấy lại cái căn nhà. Vì anh Danh, thật ra đó, cái trường hợp của anh á, luật sư nói như thế này: rất là nhiều người Việt kiều rơi vào cái hoàn cảnh giống anh, vì họ không có đứng tên mua nhà Việt Nam được. Nhưng may mắn á, là anh Danh có đủ bằng chứng, tất cả những cái tiền mà chuyển từ Mỹ về đều có hóa đơn qua bên cái công ty gửi tiền Western Union, ngân hàng MoneyGram này nọ. Nội dung là có ghi rõ là mua nhà, sửa nhà, vân vân. Thì luật sư mới nói với anh Danh là anh Danh có thể lấy lại căn nhà được một cách dễ dàng, và cái khả năng thắng kiện rất là cao. Vì anh Danh có đủ bằng chứng, rồi có hàng xóm là chứng nhận là anh Danh sống ở đó. Thì trên mặt pháp lý, cho dù Linh là cái người đứng tên sổ đỏ, nhưng anh có đầy đủ bằng chứng là cái người thật sự chi tiền, thì tòa án sẽ xem xét đây là cái hình thức ủy quyền đứng tên hộ, không phải là tặng cho. Thì anh có quyền khởi kiện và cái khả năng thành công rất là cao.
Thưa quý vị và các bạn, đây là cái câu chuyện mà nó xảy ra ở cái vùng Bình Dương này, miền quê Bình Dương này, và Tony đang ở đây nên muốn chia sẻ cho quý vị nghe thôi. Câu chuyện của anh Danh là một cái bài học về cái tình yêu, mà cũng là cái sự nhắc nhở khi mà yêu cái sự khác biệt tuổi tác, hoàn cảnh quá lớn, và chúng ta hãy yêu bằng trái tim nhưng đừng quên giữ lại một phần lý trí. Cái câu chuyện của anh Danh hiện vẫn đang tiếp diễn và tòa án đang xem xét và chờ cái ngày ra tòa. Luật sư chỉ nói là cái khả năng anh Danh thắng rất là cao. Khi mà có kết quả, Tony sẽ kể cho quý vị nghe trong video tiếp theo. Cái thông điệp cuối cùng là Tony nghĩ như thế này: người lớn tuổi, dù là Việt kiều về nước hay ai đi nữa, cũng có quyền được yêu, được mơ, nhưng mơ thế nào để không bị vỡ mộng. Chúng ta hãy nhớ là nếu một người trẻ hơn mình rất là nhiều, bằng tuổi con, tuổi cháu, thì rất khó để có một cái tình yêu thật sự. Không phải vì tuổi tác là cái rào cản, mà vì cái mức độ hiểu biết, giá trị sống và cái kỳ vọng trong tình cảm của hai bên quá khác biệt. Chúng ta đừng mất niềm tin, vì ở Việt Nam cũng có nhiều phụ nữ chân thành, tốt bụng, sống bằng tình cảm chứ không phải vì tiền. Chỉ là chúng ta cần có nhiều thời gian và cái sự tỉnh táo để tìm đúng người đó. Tony cảm ơn quý vị và các bạn đã nghe cái câu chuyện này, và chúc quý vị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc nhé. Xin chào, tạm biệt. Quý vị thấy cái cảnh ở sao thơ mộng không? Đây là vùng quê của tỉnh Bình Dương. Vùng quê này cách Sài Gòn chắc khoảng chừng 1 tiếng mấy lái xe.